Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và hôm nay thì đang ngày rất là mùa hè, rất là nắng bức này, anh em xem này. Cái thời tiết này nắng trang luôn anh ạ. Ngoài dưới chỗ mình không có một người đi lại luôn, nắng như này. Và thường nắng như này thì nhà nào cũng sẽ, chắc là ở chung cư thì nhà nào cũng có một cái điều hòa rồi. Nhà mình cũng thế rồi. Và có một cái điều hòa như này. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình chia sẻ anh em có cái câu hỏi mà mình vừa có một đứa em nó hỏi là: anh ơi, một tháng thì cái điều hòa này nó dùng hết bao nhiêu tiền điện? Và mình sẽ làm một video chia sẻ anh em về cái tiền điện mà khi chúng ta sử dụng điều hòa. Một tháng thì chúng ta sẽ hết khoảng bao nhiêu tiền điện? Thực ra thì câu hỏi này thì không áp dụng cho điều hòa, mà mình có thể dùng để tính những cái vật dụng hàng ngày như chúng ta dùng mùa hè nhiều, như là cái quạt thổi đá như này. Mình có quạt điều, cái này cũng là quạt điều hòa nhá. Rồi, hay là những cái quạt mà mình dùng như này này. Đó. Nói chung ngày hè thì nhà nào cũng quạt 24/24 rồi, không thể tránh được. Và chúng ta sẽ tính xem là bao nhiêu tiền đó, từng thiết bị. Và từng thiết bị chúng ta cộng dồn lại thì chúng ta sẽ ra được số tiền điện chúng ta phải trả hàng tháng cho gia đình. Rồi, trước hết là mình sẽ điểm qua những số vật dụng mà chúng ta dùng nhiều tốn điện. Đó chính là đầu tiên chính là cái điều hòa này, dùng hết sức là tốn điện luôn. Bây giờ mình sẽ cho anh em xem thử cái thông số của cái điều hòa này, xem nó sẽ tốn khoảng bao nhiêu tiền điện nhé. Để kiểm tra chính xác và chi tiết thì chúng ta hãy nhìn trên cái điều hòa này. Đây, ví dụ ở trên này nó có đét anh em này. Đây này, hầu hết các cái hãng điều hòa bây giờ thì họ đều dán một cái tem gọi là cái tem về tiêu thụ điện ấy, nó cái chứng chỉ về tiết kiệm điện chẳng hạn. Đây này, con này nó có cái nhãn về năng lượng này, tức là càng nhiều sao thì nó sẽ càng tiết kiệm điện hơn. Con này thì đánh dấu là 5 sao ở đây. Đó. Tên của nó là Electrolux này, nhà sản xuất Thái Lan này. Đây cái mã của nó này, EV09COAME. Và công suất danh định nó là 9000 BTU. Hiệu suất năng lượng tối đa là 4.3 nhá. Cái này xem thì nhiều người cũng chẳng hiểu đâu, mà mình cũng chẳng hiểu. Mà mình phải xem cái thông số ở ngoài này. Thông số ở trên cái lốc máy này. Anh em nhìn nhá, Electrolux này, bỏ qua hết tất cả cái dòng này. Mình chỉ quan tâm đến phần gọi là công suất của nó thôi. Đây, 9000 BTU đúng không? Đó, công suất sưởi này. Đây, chúng ta xem cái công suất tối đa của nó này. Công suất tối đa ở đây là bao nhiêu? 1450 đúng không? Mình cứ cho là 1500 đi. Như vậy con này công suất tối đa của nó là 1500. Đó. Còn cái BTU này công suất làm lạnh thì mình không quan tâm nhé. Mình đang cần tính cái chỉ số tiêu thụ điện. Đó là cái điều hòa này là 1450. Ok. Rồi. Còn cái quạt thổi đá này thì như thế nào? Anh em, tất cả các thiết bị điện nó đều có chỉ số về công suất. Đó. Các bạn chỉ cần nhìn công suất là các bạn sẽ tính ra một tháng nó dùng hết bao nhiêu tiền điện. Đó. Ví dụ cái quạt Aroma này, công suất của nó là 80W. 80W rất ít đúng không? Cái điều hòa kia tới tận 1500W, quá khủng khiếp. Rồi, hay như cái quạt này. Mình có một cái quạt này, quạt bé bé này. Thì anh em tìm thông số ở đâu? Tất nhiên đây. Con này nó có cái chỉ số tiêu thụ điện này. Đó. Bây giờ tất cả các cái quạt nó đều có cái tem này. Con này cũng 5 sao này. Và đây cái công suất của nó là 35W. Đấy, cũng của Bộ Công Thương các kiểu này. Đây, trên này cũng có này, 35W. Đó. Đây, như cái này nữa này. Mình có một cái quạt nữa, cũng của Lido. Con này thì là 40W. Nó to hơn quạt kia một tí, nhưng mà nó dùng công suất thêm có 5W thôi. Và con này nó khỏe hơn nhiều. Đó. Còn nồi cơm điện này, cái nồi cơm điện này. Nồi cơm điện thì các bác lật cho mình cái đít lên. Nồi cơm điện nó ghi dưới đít anh em, thường nó sẽ ở dưới đít nhá. Và muốn lật thì anh em phải tháo cái khay nước vào trước này. Đó. Đổ khay nước đi, không nó chảy hết nước ra nhà. Đó. Đây, mình cho anh em xem công suất của cái nồi cơm điện này. Nồi cơm điện này công suất của nó chỉ là 365W. Đó. Như vậy bằng 1/3, gần chưa được 1/5. 1/5 so với điều hòa. Rồi, bây giờ mình sẽ ghi lại các cái thông số mình vừa đo được nhá. Điều hòa này
1450W này. Đó. Nồi cơm điện này là 365W này. Quạt phun sương này, chứ mình hơi xấu nha anh em, là 80W này. Quạt con này là 40W. Một cái quạt nhỏ hơn là 35W. Đó. Rồi. Bây giờ nhá, thì chúng ta sẽ tính số tiền. Đó. Số tiền tiêu thụ như nào. Nhưng mà trước hết là chúng ta sẽ phải là xem cái giá điện hiện tại như thế nào. Rồi, như ở đây thì mình đang ở cái trang chủ của Điện lực Việt Nam luôn, là trang EVN rồi. Rồi, thì trên website chính thức của EVN có công bố về cái giá điện này, bảng giá điện. Thì họ chia thành 3 cái. Thứ nhất là điện dành cho ngành sản xuất, khối hành chính và sự nghiệp. Và thứ ba là khối kinh doanh, và D là điện sinh hoạt bình thường. Thông thường như chúng ta sẽ tính là điện sinh hoạt nhé. Mình nói điện hộ gia đình thôi. Thì các bạn thấy rằng EVN họ chia thành 7 bậc. Đó. Cái này thì nó sẽ tính là chúng ta dùng càng nhiều thì càng đắt. Đó, cái ở Việt Nam mà dùng điện thì mua càng nhiều thì lại càng đắt. Thế mới buồn cười chứ. Bình thường là chúng ta mua càng nhiều chúng ta càng được khuyến mại không? Nhưng riêng với Điện lực Việt Nam mà chúng ta mua càng nhiều thì càng đắt. Rồi đây, tức là chúng ta nếu một tháng chúng ta dùng từ 0 đến 50 số điện thì hết khoảng là 1.600 một số. 1.600 này nhân với 50 thì nó sẽ ra là khoảng là hết 100.000 tiền điện thôi. Đó là những người dùng ít. Rồi, và thông thường nhà mình thì thường ở cái mức là khoảng là đây, mức 200 số đến 300 này. Thông thường nhà mình ở mức này thì giá sẽ tính là 2.500 một số. Đó. Đấy. Đợt này Covid thì giá than đi các thứ tăng, dầu tăng nên giá điện cũng tăng. Số điện là mình tính là 2.500 đồng một kWh là một số điện đấy. Rồi, công thức tính thì anh em tính cho mình như sau. Công thức thì như chúng ta học là chỉ số nào đây, chỉ số bằng P nhân với T, năng lượng này là P nhân với T. P chính là công suất của thiết bị, T chính là thời gian. Đó. Thời gian đây chúng ta sẽ tính là, tại vì đây là giờ, chúng ta sẽ tính là giờ nhá. Rồi, chúng ta sẽ tính nhá. Cái chỉ số tiền này nó sẽ bằng công suất nhân với thời gian, mình viết to cho mọi người. Cái này công suất đây chúng ta sẽ tính là kW. Và T ở đây chúng ta sẽ tính đơn vị là giờ, đây chúng ta sẽ để là giờ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đổi ra thôi. Ví dụ như là cái VWD của điều hòa này. Rồi, mình tính là công suất tối đa nhá. Các bạn tối đa ở đây tức là 1450W này. Đây là công suất tối đa của nó. Công suất tối đa của điều hòa sẽ như nào khi anh em bật số nhỏ nhất, bật hết tất cả chế độ lạnh, như là chế độ quạt thổi đá này, chế độ đảo cánh này, thì nó sẽ ra là tối đa. Còn bình thường nhá, mình dùng bình thường là mình cứ tính là khoảng 900W thôi, để khoảng là chúng ta để nhiệt độ dưới là trên 27-28 độ thì khoảng 900W, đó, gần nửa. Rồi, mình sẽ tính là 900W nhá. Đấy công suất tối đa. 900W thì bằng bao nhiêu kW? 1 kW thì bằng 1000W. Như vậy 900W này thì sẽ bằng 0,9 kW. Rồi. Chúng ta sẽ tính công suất của điều hòa này. 0,9 nhân với 1 giờ thì nó sẽ tiêu thụ là 0,9 đúng không? Và 0,9 và chúng ta nhân với số tiền điện đi. Tức 1 giờ nó sẽ tiêu thụ hết là 0,9 này. Và chúng ta sẽ nhân với giá tiền luôn là 2.500. Nhân với là 2.500 một số điện đi. 2.500 bằng 2.250. Đây, chúng ta có số là 2.250 Việt Nam đồng. Đó. Như vậy, cái điều hòa này nếu mà chúng ta để ở khoảng là dưới 20 trên 27 độ C thì 1 tiếng là các bạn sẽ mất là 2.200 Việt Nam đồng điều hòa. Một ngày thì mình sẽ tính cho anh em là dùng hết bao nhiêu điều hòa nhé. Thông thường là mình tính đơn giản thôi. Anh em là ở nhà nhiều, chúng ta sẽ dùng khoảng là 12 tiếng đi. 12 tiếng 12 giờ một ngày. Còn nếu mà anh em đi làm công chức ấy thì về chúng ta chỉ bật khoảng là 8 tiếng hoặc là 9 tiếng đi ngủ đi. Mình cứ cho là 9 tiếng, ăn cơm về bật 1 tiếng, rồi đi ngủ là 8 tiếng chẳng hạn, 9 đến 10 tiếng. Mình cứ tính là 12 tiếng nhé, cho nó xông xênh nhá. 12 tiếng. Như vậy một ngày
một ngày bằng, chúng ta sử dụng hết có 12 tiếng thôi, 12 và nhân với 2.250 Việt Nam đồng, chúng ta sẽ mất là khoảng bao nhiêu tiền? Đây nha, 2.000, đây là 1 tiếng này, mình nhân với là chúng ta sử dụng 12 tiếng một ngày đi, như vậy là 27.000. Như vậy là chúng ta một ngày chúng ta mất 27.000 tiền điện, một con số rất lớn đấy anh em. Rồi, chưa hết đâu, đây mới chỉ là con số một ngày thôi, và mình sẽ tính cho một tháng. Một tháng thì chúng ta có 30 ngày. 30 ngày, nhưng mà theo mình thấy rằng đối với dân Việt Nam thì chúng ta thì cái mùa hè, mình chỉ tính mùa hè thôi, thì nó cũng chỉ nắng gay gắt trong khoảng 15 ngày thôi. Nhưng mình cứ tính xông xênh là anh em dùng điều hòa hết khoảng là 20 ngày đi. Chúng ta dùng hết 20 ngày điều hòa. Bây giờ chúng ta sẽ lấy con số này, một tháng là chúng ta sẽ nhân với 27.000 nhân với 20 ngày bật điều hòa, thì nó sẽ rơi vào khoảng là gần 540.000 tiền điện. Vậy cứt chưa? Như vậy đây là mình tính giá, là còn anh em dùng ít nhá. Một tháng anh em đã dùng hết 540.000 tiền điện điều hòa, mỗi điều hòa thôi. Chúng ta dùng mỗi điều hòa thôi. Đó. Còn những cái nhỏ nhỏ như này, ví dụ như mình tính cái quạt phun sương là 80W cho anh em xem nhá. Quạt phun sương này, với đúc quạt phun sương. Đó. Thì nó, cái quạt phun sương là 80W đúng không? Thì nó sẽ bằng 0,08 kWh nhân với 1 tiếng là chúng ta mất khoảng là 2.500 đi. Mình sẽ tính xem là đây 2.500 mình sẽ nhân với là 0,08. Như vậy 1 giờ chúng ta chỉ mất có là 200 tiền điện thôi. Như vậy với quạt phun sương chúng ta chỉ mất 200 Việt Nam đồng. Rồi, cái quạt phun sương này thì mình dùng chắc là cũng một ngày. Một ngày là chúng ta dùng khoảng cũng 12 tiếng đi. 12 và nhân với 200 này chúng ta hết có khoảng là hết 2.400. Một ngày chúng ta mất cọ khất 2.400 tiền điện đối với quạt phun sương. Rồi, quạt phun sương này thì mùa hè mình nghĩ rằng chắc mình cũng sẽ dùng đến khoảng là phải là 30 ngày. Đó, một tháng nhá, monthly này, một tháng là 2.400, mình sẽ nhân với 30 luôn. Mình nhân với 30 ngày nhé, chúng ta hết 72.000. Đấy, bằng 72.000, tức là gần 100.000 cái quạt phun sương thôi nếu mà anh em chạy cả ngày. Đó. Còn cái này nó công thức này nó sẽ tính tương tự đối với những cái quạt khác nhá. Cái quạt khác thì công suất nó nhỏ hơn thì anh em cứ chia đôi ra thôi. Cái quạt ví dụ cái quạt kia 35W thì nó chia ra khoảng gấp 2 lần chẳng hạn. Thì cái này một tháng là các anh em hết có 36.000 nếu mà dùng tiền quạt. Mình tính nhanh thế nhá. Rồi như vậy thì mình vừa tính sơ sơ cho anh em là dùng cái này, dùng gọi là cái công suất tiết kiệm đấy nhá. Anh em dùng khoảng là 27-28 độ thôi và không bật các cái chế độ gọi là cái gì của nó đi. Thì sơ sơ là mình tính mình cũng có thể trừ hao đi khoảng hết 400.000. 540 là mình tính con số gọi là lý thuyết thôi, còn thực tế thì mình dùng hết khoảng 400.000. Như vậy một tháng tiền điện như nhà mình dùng thì nó sẽ rơi vào, thì tính sơ sơ là một tháng là mình tính như cái số điện nhà mình đâu dùng hết khoảng 1 triệu. 1 triệu từ 900-800 tiền điện thì cái điều hòa đã dùng hết 400 rồi. Ngoài ra thì nhà còn sử dụng các cái thiết bị như là tủ lạnh, tivi, rồi quạt kiếc máy tính, rồi rất nhiều thứ dàn đèn nữa. Thì cái mùa hè nóng như này thì chúng ta dùng hết khoảng là 1 triệu tiền điện. Còn đối với các nhà các bạn khác thì không biết như nào, tại mỗi cây mỗi hoa mỗi nhà mỗi cảnh, thì có nhà dùng nhiều hơn, có nhà có cái dùng tiết kiệm như nào thì anh em có thể chia sẻ trong video ngày nay. Ngày nay thì mình chỉ chia sẻ anh em, có lẽ rất nhiều người không biết cách tính cái tiền điện mà chúng ta dùng như thế nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, và xin chào và gặp lại, chúc anh em một cái mùa hè chúng ta sẽ vượt qua được cái mùa hè nắng nóng như này. Ok, xin chào và gặp lại nhé.